Kem chống nắng Cooling Pop Sun được các tài tử và ca sĩ Hàn Quốc ưa chuộng nhất hiện nay vì công dụng chống nắng mạnh, lại có dưỡng chất dưỡng da có thể thay thế kem lót khi trang điểm. Ngoài công dụng bảo vệ da khỏi tác động của ánh mặt trời, ngăn ngừa vết thâm và tàn nhang, còn có các thành phần dưỡng ẩm từ những hợp chất hoa tinh khiết như hoa sen, lily, hoa lài sẽ làm da trắng sáng, căng mịn và đầy sức sống. Kem chống nắng Cooling Pop Sun đang được bán tại The Central Shop và Bảo Trâm Cosmetics đối diện thương xá Phước Lộc Thọ. 28 Mỹ Kim một chai, xin gọi ngay để order 714-316-5999 và 888-414-5678. Chúng tôi cần đại lý khắp nơi.